Cho một điện thoại em xoay nhạc cái này. Nhưng cứ đổ chạm vào đấy thì mới lên. Đây công tắc này. Rút ra. Không có hiện tượng gì đâu. À đây rồi. Có khi cây nó chạy tí là nó bắt đầu màn nó lên, hay là lại hỏng màn. Nó lên. Màn này nó cũng ố rồi, để lâu nồm không là năm ngoái nó nồm nó còn mở mãi nó mới nóng màn lên nó mới nhìn thấy. Đầu tiên nó mở tít đi. Đây chạy rồi. TT 12V. Đi cái dép rồi, xóa cái dép ở tiếp này. Không phải bằng này. Cái này là kính vỡ rồi. Tàn ốc này. Cái này có nó bán rồi. Bắn rồi. Bán đi. Bán lẻ. Bán cái bộ này đi ấy. Không, dùng cái kính này, cái kính chắn này. À, thì chắc là cắt được. Cái này nó đi cũng đây là đo cắt. Nó có con lỗ, nó đục lỗ luôn.
trong lông thuốc đen, như lông đen nhựa, mới nhựa thôi, không phải kính. là những mấy cái sẽ đeo cắm chân HDMI nhỉ, đeo cắm chân HDMI. Cái loại này không dùng để nó hỏng ngay. Lâu lắm rồi nó mở ra. Quá chơi mấy thằng đồ điện tử này lắm. Mới bảo những màn này cũng đi rồi. Trước nó bật có lên. Mới thuê mới làm cách khoảng tháng là nó vẫn làm. Thế thì đi làm sao? Hắn bảo màn này nó bị kẻ rồi Tết này nó còn cho cái màn này. Nó bị kéo thôi, hiển thị quá hiển thị được. Kéo lên nổi luôn. Kẹp mình đều quá. Kẹp của em là kẹp ấy. Kẹp đời tống em chế cái quạt thôi. Sáng gọi điện Tú như ngồi đám đông. Đông còn nữa đi ăn sáng. Đông đưa qua về cưới ăn sáng. Rồi đi Hà Nội luôn. Thùy với Đông đi Hà Nội luôn.
xem nào. Nhẹ nhàng. Không hiện tượng. Đây nào. Thúy nó mới về nó mở được nó cách đây khoảng chục hôm anh lô ra anh cắm anh bật thử cứ lại chẳng ý kiến gì không, cây không chạy màn không lên. Sợ nhà sẽ đang lắm. Ui, 11 phút rồi.